Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, Nam Mô Ngọc Hoàng Thượng Đế Vô Cực Đại Thiên Tôn, Nam Mô Diêu Trì Kim Mậu Vô Cực Đại Từ Tôn Cảm Ứng Chứng Minh, Nam Mô Tam Cội Cộng Đồng Cảm Ứng Chứng Minh. Hôm nay là ngày mùng 1 tháng 9 năm Nhâm Dần, con xin chân thành phát tâm ấn tống bộ kinh Sám Mậu Hoàng, cầu cho trăm họ nhà nhà an vui khi được nghe bộ kinh Sám Hối Mậu Hoàng, sẽ được nhẹ nhàng thân tâm thường an lạc, và cầu tất cả quay về với mẹ Kỳ Ba Long Hoa Hội. Và con cầu mẹ độ cho con tên là Nguyễn Văn Hiếu, 61 tuổi, vợ con là Võ Thị Nhãn, 29 tuổi, và con là Nguyễn Võ Ngọc Hà, sinh 2015, và con tên là Nguyễn Võ Thanh Sang, sinh 2018. Và cầu mẹ độ cho gia đình con được mạnh dội bình an, gia đình con được hạnh phúc, ngày ngày mẹ độ cho con được cơm no áo ấm, công danh sự nghiệp mẹ cũng ban cho con được ấm no đầy đủ. Nay lòng thành tâm, vợ chồng con, gia đình con xin phát tâm ấn tống bộ kinh Mậu Hoàng, xin mẹ độ cho con được an vui hạnh phúc. Nam Mô A Di Đà Phật. Lửa đeo lửa tế độ nhân sanh, khó về mẹ cho hiểu ngọn ngành, ám mũi thì nhiều vô trí ấp, đường tiến chẳng bước đò con đành, diêu cung hạ bút ký thơ đời trì tâm. Mở giọng khuyên con lòng tan nát, đạo lành con gắng bỏ đường mê, năm cánh tỉnh giấc nhìn đời mộng nhâm dần, mẹ xuống thảm cùng. Dần lễ dân lần đần khai đạo ra chỉ dần con đường lành, khuyên con để bước cho nhanh, đua nhau đặng có tranh giành đường tu. Cuộc đời như bóng phù du, sớm còn tôi mất công phu lớn làng, trong con để bước lên thoàn máu gai cành quê đưa sang qua bờ, thấy con phận gái còn khờ, con ngồi nên gặp mẹ
kịp giờ lo tu. Con ơi con chớ gào du, con đành để mẹ ngàn thu đợi chờ. Con ơi đừng giả tưởng mơ, trăm năm cuộc thế như cờ bị rộng để tìm con cho khỏi động thân vàng. Tòa sen chớm nở đôi hàng, chờ con trở lại liên đàn ban cho ngân. Đường tu gặp cành đắng đo, con nên gắn chí tầm cho tăng đường. Làm xong mẹ rước lên thuyền, con nên nhớ mẹ lâu vàng đợi trông. Làm con phải ráng hết lòng, đường tu mở rộng ngồi trong con lành. Ngày nay con gặp đạo chí thành, bền lòng theo mẹ đạo lành kỳ tâm. Con ơi thế đừng ham, ráng ham ham hai chữ kỳ tâm thì đạo màu. Làm xong quảng mẫu khỏi sầu, làm sao cho mẹ tiên lầu mẹ vui. Nhìn con mẹ luôn ngắm người, thấy con mà mẹ sụt sùi vì con. Cuộc đời lắm nỗi thôn giòn, ráng tu cho đặng lo tròn khi lòng dân. Tam kỳ con phải siêng cần, làm xong dự hội lòng dân mẫu hoàng. Ráng xuyên để bước lên thoàn, kỳ tam con trễ cõi nhà mẹ trong. Con ơi phải ráng bền lòng, ngồi trên đại ngọc luôn trong con nghiền. Khuyên con ráng giữ mối duyên, kỳ tam đợi trẻ kề thuyền. Son mẹ đời chốn bụi hồng, con nghĩ ngợi ít nên chi ơn. Con nên nghĩ đến chữ từ bi, nhớ lời mẹ đã một khi than dài. Mẹ ngồi trên chốn chương đài, nhìn con mà mẹ mát mài trầm luân. Như con mà mẹ lại sưng, giá con ở lại chính từng mẹ lối. Ôi mẹ nát ruột vì thương con dài, khiến con nhẫn nại ở chốn phàm trần. Vì đời lọc lửa trao dồi thiện tâm, nhớ con đổ lệ tuôn dầm. Diêu cũng dặn bóng âm thầm buồn than, nhặt đến dầm gian mà lệ hương. Nhớ con rồi mẹ chẳng chứa lệ sầu. Con quay con
sầu kỳ ban, nhớ ngày lễ đón Giang Hòa. Con ơi hãy nhớ sao mà dội quên, mẹ già mỗi đời kề bên, mẹ chờ tình ngõ rước lên linh toàn. Con ơi tiên cảnh là nhà, con đành để mẹ kỳ ba mẹ trong chờ. Thương con lớn dài nhỏ thờ, mẹ trong đành giả lắm lỡ phụ vàng. Con ơi tiên cảnh là nhà, mẹ ngồi mẹ rước lên toàn cái bớ con. Tim nằm đổ lệ cung son, mẹ thương lập hội rồi con trễ kỳ. Lòng qua mẹ mơ tràn thi, con nào chỉ dự thi hỏi này. Nhớ con thao thức đài mây, muốn sao con dài lầu tay con về. Sao con chưa ngán cái cuộc đời, con đành để mẹ phương trời đợi trông. Con ơi nam nữ đành lòng đón tình, để mẹ ngài trong đêm chờ. Đường tô khỏi ấp u mê, muốn gần với mẹ chiều lò đời. Con phải dục thất tình, lưới trời cao rộng thinh thinh nghe nào. Trong con mãn nguyện đọc kinh thơ, cung vàng cảnh quê nhàn hả vậy mà. Khổ đau sầu cũng phải cam, vui chi đó mà con ham. Bớ trẻ thời diêu điện kỳ tam hạt ra, kỳ ba kiếm thấy mẹ khuyên đời. Thương con mẹ mới cam lời, vì nay mẹ đã sắp bài cây chín đây. Nhớ con lệ nhỏ tuôn dài, cho nên mẹ mới quằn khai mối đảo này. Lửa đắng trai hiền rồi đây gái thảo, sao con đành tâm phủi đảo mẹ hiền. Nhớ con lì mẹ bình nghiêng, con trên chốn màn tiếng đau lòng. Như là như cảnh long đông, thương là thương trẻ khó trông quay về. Cho nên mẹ mới ký giữa kề, ngài khuyên đêm ngủ con về mẹ vui. Nhìn con và mẹ đi ngậm ngùi, đành đem dốc ngọc chôn vùi khi biển khơi. Thương con mẹ lửa con thời, lửa sông rồi mẹ lập đời con vui. Mẹ thương con quá đành à, để mẹ ngồi đợi ai ơi.
hương phảng phất ngã ngào. Con vào mẹ thương hồng đào cho con, quá thương mẹ mới chịu lòn lo cho con trẻ lầu son thanh nhàn. Cực lòng mẹ chẳng buồn than, miệng con mẹ đặng lên toàn mà thôi. Ngày đêm con ráng trao dồi, chữ tôn của mẹ là ngôi thiên đàng. Thương con độ lì đôi hàng, cho nên mẹ mở kim thoảng kỳ kịp giờ thành công. Con đành để mẹ gắng công, con đành để mẹ lấy hồng mà đổ tuôn. Ngày nay mẹ qua cái đồi buồn, buồn cho con mẹ luôn tồn mừng là thấy cảnh kỳ thảm thế. Răng tu mẹ rước con về nghe con, ngày mai mẹ đã lo tròn ở nơi dương thế dậy thời các con. Mẹ đây khuyên nhủ cho đời, nào ai có biết mẹ thời nào nào. Trăm chiều lòng mẹ đớn đau, nhìn con trần thế mẹ ngao ngán lòng. Ngày nay con đã ký ước mong, mẹ hiền đại xá chứng lòng con. Tỉnh ngộ phương thờ, một lòng hiếu thuận nương bờ tĩnh tâm. Con than con đã lỗi lầm, đắm xa trầm tục quên tầm mà màng tiên. Chịu khổ gì quá lời quyền ma tà, độc xích xiền kỳ phạm phu. Quá tranh lên dòng kỳ xuống, dù sai mê tâm tâm mắt mù thấy chi. Từ ngày mẹ đã ra đi, gian nan phải chịu khổ thì biển khơi. Xác trần con lắm mơ chơn dơi, bởi quên lời mẹ dạy tìm tại con. Diêu cung lời mẹ kêu giòn, ngày đêm mẹ mỏi mòn thủy tinh. Trách con không dèn đi vô minh, làm lành lánh giờ sửa mình tu thân. Dạy con trung hiếu nghĩa nhân, mẹ đâu có dạy tâm sân để chia liền. Sắc màu tôi
lòng con chứa một đĩa dầu sôi. Đời này khổ lắm con ơi, con thương giùm mẹ đền bồi thì ơn sâu. Mẹ lo mẹ thảm mẹ sầu, từ đây con chịu sắc sâu gian ngàn. Điểm linh của mẹ cùng cha hộ trì thân trẻ kỳ ba độ đời, tình thương rải đến xa khơi bao la thế giới khắp nơi an nhàn. Đây thuyền bát nhà sẵn sàng, ca kiều linh tử băng vàng xuống dời trao đức tài đầy đủ đài cao ngọc toàn. Mẹ con sum mệt một nhà, bồi cha giúp mẹ mới là con nên. Tu hành con gắng kỳ chi bền, ma ha con rửa sạch cái tên thế phàm. Kia là rồng bắc rắn nam, làm cho rõ mặt kỳ tam hội này. Mẹ thương mẹ mới ân cần, cách tâm sẽ ruột toàn thân khi vậy mà. Mẹ nay dài khổ gian hà, bao trong xương máu trong nhà khi nước Nam. 20 niên lẻ kỳ khổ kham, cụ niên răng phạt kỳ tam lập đời. Rang kiều rao tiếng cạn lời, nhắc cho ba tánh đặng ngồi thì xong quan. Đêm ngày lòng mẹ tiếc tha, hoàng khai tiếng Phật cũ mà chúng sanh. Khuyên rồi phải ráng đua tranh, công phu tu niệm làm lành lãnh chung. Gần đây sẽ thấy kỳ cổ trùng, điện quang linh chiếu khắp cùng thế gian. Giải nguy cho trẻ mắt nàng, liên đài thập phẩm đổ an rước về. Không tu khó đặng giữa kề, tam hồn thách phách thảm thế muôn đời. Con ơi mẹ độ lụy rơi, con còn dưới thế xa khơi thuyền vàng. Sớm khuya lướt dặm băng ngàn, sao con không thấy chuyến toàn con dơi? Hay là con mãi ham chơi, à tỳ địa phủ rã rời linh căn. Chờ năm mẹ mới mượn trăng, soi cùng thế giới tìm phăng con nghiền. Ngày nào lòng mẹ ký đặng yên, thì con mới dám kim tuyền đờn ca. Đờn này của mẹ kỳ ba, đờn thiên ba
cần thương nhau. Đừng kêu sự liễu sang vào, hết lòng nâng đỡ kẻ nào cùng đinh. Đừng kêu mỹ vị linh đinh, sao không thương xót chúng sanh thảm sầu. Thương con mẹ khổ mạng lầu, phòng khi ác thú địa cầu sung ra. Đừng kêu khắp chốn mà bả gia, nhiều hại căn tánh người ta dưới trần. Đừng kêu Nam Quốc đa dương, đừng kêu thay chết ngổn ngang phàm trần. Thấy con lòng mẹ khi hỏi ơi, mẹ răng xuống thấy trong ngồi chi đây. Dầm sương dài nắng thân này, thư đời không phím như dây đã trùng. Thế gian cho mẹ là cùng, không màng đạo đức tam tùng mà không ham. Đừng kêu Phật thế không tham, giả tuyển tu tình cho kham hơi trần. Kỳ ba sai thánh tiên thần, độ cho lệ thứ xa gần trần gian. Đừng kêu lúc nhặt lúc khoan, như rên như rỉ như than khóc đời. Đừng kêu mẹ đất cha trời, nghe rồi tu tình giữa thời xác thân. Đừng kêu sao chẳng cái ân cần, như chung linh khúc giác trần tỉnh mê. Đừng kêu con ở mẹ về, bao giờ con lại rể quê yêu nhau. Ngày ngày hầm hút tương giao, đêm đêm nhớ mẹ dội trao căn lành. Thuyền vàng có lệ dài rành, tùng theo nơi đó màng xanh về chầu. Nón xanh nước biếc một màu, bể lòng bảy gió giạt vào đẩy đưa. Thấy con sầu mưa khóc đắng, con chỉ dốc tầm cảnh vắng trời trong mâm. Điểm tô một tấm gương lòng, nỗi niềm như trẻ mạng rộng xót xa. Con phải nghe cha với mẹ, con cái mẹ cha là kẻ hư thân. Trời cha quy lý định phần, đất mẹ nuôi dưỡng lần lần con lớn khôn. Khôn nhờ nuôi hồn và dưỡng xác, mẹ nuôi linh hồn cày bát nước trong. Dưỡng nuôi hồn xác cho đồng, thằng nhờ cơm trắng nung trong mà tháng ngày. Thứ tha cho trẻ dưới trần ấy, con vừa mới gặp hỏi này
lại trên hoàng mẫu đài mây tha tình. Nhờ ơn cha mẹ điện đình, lại cha mà thượng phổ ngọc kinh chứng lòng. Giờ này con trẻ gắn công, lại cầu cha mẹ chứng lòng cho con. Xưa nay con mãi mê mờ, lại xin cha mẹ màng cơ dài nàng. Con còn sống cảnh mơ màng, lại cầu hoàng mẫu đêm thoảng rước con. Con thề đạo lý cho tròn, lại xin cha mẹ lầu son điện rồng. Con thề dẹp bỏ bụi hồng, lại truyền cha mẹ cộng đồng mà xử phân. Con thề hối thiện lần lần, lại trên cha mẹ ân cần thương con. Bền lòng giữ đạo cung son, lại cầu cha mẹ con còn ngây thơ. Bao ngày tội lỗi dây đầy, lại xin cha mẹ hỏi này thứ than. Dạ con còn mãi ma tà, lại cầu mẹ đổ lòng qua con về. Con còn khờ dại sống mê, lại xin cha mẹ giữa kề đôi thương. Con nằm trong cảnh đoạn trường, lại cầu mẹ đổ mẹ đường con đi. Con còn khờ dại cây ít nói, lại xin cha mẹ tìm coi cái nơi lòng. Con sanh nhầm cạnh cây bụi hồng, lại nguyện cha mẹ cộng đồng mà ban khai. Bền tâm hướng thiện miệng mài, lại xin cha mẹ thiên thai hải hàm. Nhờ ơn đức hỡi mẹ già, lại cha con lỗi mẹ tha khi tội tình. Đời đời sống cảnh chinh ninh, lại cầu cha mẹ điện đình xin tha. Con đành nhầm bụi cây ma tà, lại cầu cha mẹ màng quán khi tha tình. Nay con sám hối khi xưa mình, lại xin cha mẹ điện tình từ bi. Con thề hối ngộ tu trì, lại cầu cha mẹ cung ly chứng lòng. Con nguyện chi quyết dài công, lại xin cha mẹ mang rồng mà chứng minh. Con thề chí nguyện tận tình, lại cầu mẫu điện diện tình xót thương. Con thề chỉ quyết đi một đường, lại cầu cha mẹ ráng thương khi con về. Thề lòng con dèm cái trần mê, lại xin cha mẹ
được khi kim thoàn, lại cầu mẹ chứng lời than con lành. Con cầu xin mẹ ban phước lành, thành tâm con khấn nguyện bể rồng mẹ ơi. Lòng thành con ở thế gian, con cầu xin mẹ bố ban cái con nhà, lại con tâm nguyện lòng thành, cùng chồng với vợ con một lòng thành tâm. Con tên Nguyễn Văn Hiếu ở Dương Gian, 61 tuổi con cầu xin cái mẫu hoàng, cầu mẹ độ công danh rồi sự nghiệp, mẹ độ con hiền được chữ cái bình an, còn mẹ độ cho con thọ phước bình an, độ cho con đặng chữ an khang gia đàn. Lòng khấn nguyện đức diêu trì Phật màu, con nguyện lòng thành tên Võ Thị Nhãn mẹ ơi. 29 tuổi con ở thế gian, con thành tâm khấn nguyện lòng con khẩn cầu, cầu mẹ độ cho chồng với vợ, con cái trong gia đình được chữ hơi bình an. Nay chồng rồi với vợ lại với con, kiến họ nguyện họ Võ con nguyện long thành. Để hôm nay nhằm ngày kỷ mùng một tháng chín phạm trần, con ấn tấm bộ kinh cầu trên hoàng mẫu oai linh, độ cho con được chữ đây vui mừng. Nay con nguyện tất lòng đây tất dạ, gửi bộ kinh mà sám hối mẫu hoàng hôm nay, cầu cho trăm họ đều nghe được đây thân được bình an nhẹ nhàng, tiêu tan biến phiền ở nơi dương thế. Nghe được quyển kinh này rồi sẽ được an vui, để mau về với mẹ buổi kỳ tam, chiến đò mẹ đưa rước vạn dân nhà nhà. Chúc đôi tiếng cho ngày nay kiên họ nguyện, họ do tất lòng để phụng cúng thành tâm. Từ bi xin nợi mẹ ban cho người vạn sự vạn an cái các tường. Mùng một dương thế là ngày đây mẹ giáng, chứng lòng thành con ở tận thế gian. Chúc cho người đặng chữ dè giang, giàu sang phú quý nhờ mẹ ban phước lành, cầu cho trăm họ là vạn dân ba tánh. Khi nghe quyển kinh này tinh tấn tu tinh, tu tánh lòng ta, bước lên thòn của mẹ kỳ ba cho nhẹ nhàng. Nay mùng một trăng đây mà trăng chính, rồi lại nhắm dần con phổ ân tống bộ kinh, cầu trên
có Ngọc Hoàng chứng minh diệu trì mà Phật mẫu mẹ quái linh cũng hộ trì, để cho bà tánh hết sầu hết khổ, bệnh dịch dương trần được chữ qua mau. Nay con tên Nguyễn Văn Hiếu, con thành Tâm Võ Thị tên nhãn, con đây nguyện lòng nay chúc cho chồng rồi đây với vợ thảo lòng thảo giả với mẫu nghi, chúc cho dạng chữ là du di an lành hạnh phúc đường tu đạo màu. Nam mô A Di Đà Phật, Nam mô mẹ chiêu trì Phật mẫu, mẹ cảm ơn chứng minh cho con. Chúc cầu trăm họ bình an, chúc cầu trăm họ vạn an phước lành. Hữu duyên con ở dương trần, pháp danh Thanh Ngọc con nguyện lòng mà thành Tâm. Cầu xin Hoàng Mẫu ký quay linh, để con tâm nguyện phát ra giờ này. Đọc diễn kinh gửi cùng cô bác, ở tại phàm trần nghe được đi an vui. Quay về với mẹ cánh tiên, tu hành với mẹ kỳ Ba Long Hoa hội này. Chúc đủ đầy hạnh duyên mẹ độ, cho con mẹ mà ở tại chốn trần gian, đò chiều chiên chốt ngưỡng ba tam kỳ mẹ hạ giang. Độ thì cho trăm họ nhà nhà an vui. Dạ, Nam Mô A Di Đà Phật, Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Dạ, con kính xin Đại Đức Tăng Ni. Dạ, con kính thưa qua cùng đạo hữu, bậc tiền bối, cùng huynh đệ gần xa, khi nghe được quyển kinh Sám Mẫu Hoàng, được nhẹ nhàng thân tâm an lạc, và cầu trong huynh đệ chị em đồng đạo một lòng hướng về với cha với mẹ kỳ ba. Và hôm nay Thanh Ngọc xin đọc lại quyển kinh gửi cùng bà con cô bác, khi nghe được quyển kinh mọi phiền não sẽ được tiêu tan biến mất, đem lại niềm vui đưa đến khi có mẹ gần bên. Và hôm nay cũng được hữu duyên vợ chồng của anh Nguyễn Văn Hiếu và chị Võ Thị Nhãn và các con là Nguyễn Võ Ngọc Hà, Nguyễn Võ Thanh Sang, để ấn tống bộ kinh đầu tháng 9 năm Nhâm Dần, gửi cùng cô bác gần xa, để sắp tới đây hưởng được một mùa xuân sắp tới an lành vui tươi hạnh phúc. Và cầu cho kiến họ Võ và họ Nguyễn phát tâm ấn tống bộ kinh này sẽ được vạn cát tường, vạn an vạn sự. Và cầu trên Hoàng Mẫu gia hộ độ trì cho người công danh sự nghiệp đa tài đa lộc, đa công danh đa phú quý. Và cầu cho gia đình được hạnh phúc an vui, sức khỏe dồi dào, thân tâm thường an lạc. Nam Mô Di Đà Phật. Vừa qua Thanh Ngọc có diễn lại bộ kinh Sám của Mẫu Hoàng, xin gửi cùng cô bác anh chị
huynh đệ gần xa. Khi trong khi đọc, có đôi tiếng hòa âm phối tiếng, có điều chi sơ sót, xin đồng quan hỷ cho Thanh Ngọc. Thanh Ngọc xin chân thành cảm ơn tất cả đại đức tăng ni cùng các sư cô và cùng các đạo hữu huynh đệ gần xa, và kính chúc mùng 1 tháng 9 năm Nhâm Dần, khi nghe được sám bảo hoàng được nhẹ nhàng thân tâm tu hành đắc đạo, và cầu cho tất cả mọi người được vạn an vạn phát, và cầu cho mọi nhà nhà được bình an vạn sự. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Trăm họ ba gia. Yeah.